trình hướng dẫn học tiếng Pháp. Chào mừng các bạn đến với chương trình du lịch trên đất Pháp của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Hôm nay chúng ta sẽ học bài số 32 với chủ đề Bảo tàng Rodin. Bonjour chers auditeurs et bienvenue à notre programme Voyage en France sur les ondes de la Voix du Vietnam. Aujourd'hui, nous allons vous présenter la leçon numéro 32 sous le titre Le musée Rodin. Các bạn thân mến, Bảo tàng Rodin ở quận 7 Paris giống như một tòa dinh thự tọa lạc trong một khu vườn tuyệt đẹp ngát hương hoa hồng với những vòng cây quyến rũ. Đây là một trong 10 viện bảo tàng quan trọng ở Paris. Đến thăm Bảo tàng Rodin, du khách sẽ được xem kho lưu trữ hàng đầu của Pháp với những kiệt tác điêu khắc, hội họa, tranh ảnh. Các pho tượng và bức phù điêu ở đây được làm bằng hoa cương, ngọc thạch, đất nung hay đồng sắt trông sinh động như thật, đặc biệt hấp dẫn du khách. Hôm nay Marie sẽ dẫn chúng ta tới thăm Bảo tàng Rodin, một trong những điểm thu hút khách du lịch nhiều nhất ở Paris. Hành trình này sẽ được chia thành nhiều chặng. Trước khi đi tham quan, mời các bạn nghe giới thiệu tổng quan về bảo tàng. Le musée Rodin, ouvert en 1919, est situé dans l'hôtel Biron à Paris. Cet ancien hôtel particulier expose sur 2 étages de nombreuses œuvres d'Auguste Rodin, de Camille Claudel, mais aussi des peintures, des sculptures et des œuvres antiques issues des collections de Rodin. L'édifice, d'une surface de 45 900 m², accueille aujourd'hui les espaces dédiés aux expositions temporaires, un auditorium et une boutique visible depuis la rue. Avec 700 000 visiteurs par an, le musée Rodin compte parmi les musées français les plus importants. Để hiểu được nội dung trên, các bạn cần chú ý những cụm từ mới sau đây. Accueillir, Tiếp đón, visible, có thể nhìn thấy được. Các bạn thân mến, sau mỗi phần thuyết minh của Marie, chúng tôi sẽ đặt câu hỏi để các bạn kiểm tra kỹ năng nghe hiểu của mình. Sau khi tự trả lời, các bạn hãy nghe đáp án sau tiếng píp để so sánh. Chúng ta cùng bắt đầu. Où se trouve le musée Rodin? Bảo tàng Rodin nằm ở đâu? Il est situé dans l'hôtel Biron à Paris. Bảo tàng Rodin nằm trong khuôn viên dinh thự Biron ở Paris. Quelle est la surface du musée? Diện tích mặt bằng của bảo tàng là bao nhiêu? Elle est de 45 900 m². Diện tích mặt bằng của bảo tàng là 45.900 m². Bây giờ chúng ta nghe Marie giới thiệu đôi nét về triển lãm các kiệt tác nghệ thuật của Auguste Rodin tại bảo tàng nổi tiếng này. En décalage avec les standards de l'époque, Rodin est un artiste renommé pour avoir privilégié l'expressivité du corps. Les chefs-d'œuvre de sculpture qui attirent le plus l'attention des visiteurs et ses dessins de paysages rattachés à plusieurs périodes restent toujours accessibles à la visite dans les galeries de marbre. Les quelques 8000 photographies anciennes, fruits du grand intérêt de Rodin, sont conservées au musée mais rarement exposées pour des raisons de conservation. Ở đoạn này các bạn cần lưu ý cụm từ mới sau. En décalage avec les standards de l'époque. Cách biệt với các nghệ sĩ chuẩn mực đương thời. Privilégier l'expressivité du corps. Ưu tiên chú trọng ngôn ngữ cơ thể. Mời các bạn trả lời câu hỏi. Est-ce que Rodin est un artiste standard de l'époque? Rodin có phải là một nghệ sĩ theo phong thái chuẩn mực đương thời không? Non, c'est un artiste en décalage avec les standards de l'époque. Không phải vậy, Rodin là một nghệ sĩ khác biệt với các nghệ sĩ chuẩn mực đương thời. Est-ce que tous les chefs-d'œuvre de Rodin sont accessibles à la visite permanente? Bất cứ lúc nào chúng ta cũng có thể chiêm ngưỡng các kiệt tác của Rodin phải không? Non, seules ses sculptures et dessins sont accessibles à la visite permanente. Ses photographies, anciennes, sont rarement exposées pour des raisons de conservation. Không, chỉ có các pho tượng và các bức họa của Rodin mới được cho tham quan thường xuyên, còn các tranh ảnh cổ do Rodin sưu tầm thì hiếm khi được trưng bày vì lý do bảo quản.
Tiếp theo hành trình, chúng ta hãy cùng Marie tận hưởng không gian bình yên trong lành của khu vườn tuyệt mỹ, hài hòa với nhiều bức tượng nổi tiếng. Nơi đây đem đến cho du khách những khung cảnh vô cùng thơ mộng và nghệ thuật. Classé au titre des monuments historiques en 1926, l'hôtel et le jardin ont fait l'objet d'importants travaux de remise en état. L'utilisation des espaces naturels comme écrin à la sculpture a fait installer dans ce jardin sauvage de 3 hectares certaines des œuvres de Rodin et les antiquités appartenant à sa collection. Le jardin d'Orphée, où végétation et rocailles s'entremêlent comme prélude à la découverte d'Orphée implorant les dieux. De nombreuses œuvres de Rodin, dont les bourgeois de Calais, la porte de l'enfer ou encore le penseur prennent aujourd'hui place dans le jardin. Các bạn chú ý những cụm từ mới sau. Les travaux de remise en état. Việc tu bổ. L'utilisation des espaces naturels comme écrin à la sculpture. Sử dụng các không gian tự nhiên làm bệ đặt tượng. Bây giờ các bạn hãy chú ý nghe và trả lời câu hỏi. Pour quelle raison installe-t-on des œuvres de Rodin dans le jardin? Tại sao người ta trưng bày nhiều tác phẩm của Rodin trong vườn? On a fait installer dans ce jardin sauvage certaines des œuvres de Rodin dans le but d'utiliser les espaces naturels comme écrin à la sculpture. Người ta đặt các tác phẩm của Rodin trong khu vườn hoang dã này với mục đích sử dụng các không gian tự nhiên làm bệ đặt tượng. Quelles œuvres de Rodin prennent aujourd'hui place dans le jardin? Ngày nay những tác phẩm nào của Rodin đang tọa lạc trong vườn? Il y en a beaucoup, comme par exemple Orphée implorant les dieux, les bourgeois de Calais, la porte de l'enfer ou encore le penseur. Có rất nhiều tác phẩm, trong số đó có các tác phẩm nổi tiếng như Orphée, cầu xin các vị thần, những nhà tư sản ở Calais, cánh cửa địa ngục hay người suy tư. Các bạn đang nghe chương trình Du lịch trên đất Pháp được phát sóng trên hệ VOV2 Đài Tiếng Nói Việt Nam vào lúc 13h15 và 23h15 các ngày thứ Hai và thứ Bảy hàng tuần. Đến với bảo tàng Rodin, một địa điểm rất thú vị không nên bỏ qua, đó chính là quán cà phê đặc biệt nằm ngay giữa vườn bảo tàng. Chúng ta hãy cùng Marie bước vào đây khám phá nhé. Découvrez le charme d'un café situé dans le parc du musée Rodin. Ouvert du mardi au dimanche de 10h à 17h, le café du musée Rodin vous accueille pour des petits déjeuners, apéritifs, dîners et cocktails dînatoires. Vous bénéficierez de la tranquillité et de la sérénité d'un espace de réception en plein air, sous les ombrages du parc. Votre manifestation peut être précédée d'une visite privilège ou d'une visite apéritive, des collections permanentes ou de l'exposition temporaire. Trong đoạn này các bạn cần lưu ý cụm từ mới sau. Bénéficier de la tranquillité et de la sérénité. Thưởng thức sự yên bình và tĩnh lặng. Bây giờ các bạn hãy nghe và trả lời câu hỏi. Où se trouve le café du musée Rodin? Quán cà phê Rodin nằm ở đâu? Il est situé dans le parc du musée. Quán cà phê nằm ở trong vườn của bảo tàng. Qu'est-ce qui intéresse le visiteur au café du musée de Rodin? Quán cà phê này thu hút du khách ở điều gì? Ce café accueille le visiteur pour des petits déjeuners, apéritifs, dîners et cocktails dînatoires dans la tranquillité et la sérénité d'un espace de réception en plein air, sous les ombrages lors de sa visite du musée. Quán cà phê này phục vụ du khách đến ăn điểm tâm, khai vị, ăn tối, tiệc cocktail trong không gian yên bình và tĩnh lặng ngoài trời dưới các vòm cây. Trước khi rời bảo tàng, mời các bạn theo chân Marie vào quầy lưu niệm. Chắc chắn các bạn sẽ tìm được cho mình và người thân những món quà thú vị và ý nghĩa. La librairie boutique du musée vous propose une vaste sélection des produits originaux et uniques inspirés des collections du musée, ainsi qu'une sélection de livres pour la jeunesse et de nombreux ouvrages en relation avec les expositions temporaires. Le visiteur amateur ou éclairé, le touriste ou l'habitué trouveront aussi un large choix de carterie, papeterie, art de la table, bijoux, spécialement conçus par des créateurs, ou encore tout un ensemble de reproductions de sculptures et de dessins pour faire et se faire cadeau. Mời các bạn học một số cụm từ mới. Des produits originaux et uniques inspirés des collections du musée. Những sản phẩm độc đáo duy nhất lấy cảm hứng từ các bộ sưu tập của bảo tàng.
des reproductions de sculptures et de dessins. Bản sao chép các pho tượng và tranh vẽ. Chúng ta cùng trả lời câu hỏi. Où est-ce que le visiteur peut trouver des produits originaux pour faire et se faire cadeau? Du khách có thể tìm mua những sản phẩm độc đáo để làm quà tặng ở đâu? C'est à la librairie boutique du musée. Ở quầy bán đồ lưu niệm của bảo tàng. Sous quelle forme ces produits sont-ils créés? Những sản phẩm này được sáng tạo dưới dạng nào? Ils sont créés sous forme de cartes, d'articles en papier, d'art de la table, de bijoux et de reproductions de sculptures et de dessins de Rodin. Những sản phẩm ấy được làm dưới dạng bưu thiếp, đồ dùng bằng giấy, đồ dùng để ở bàn ăn, hay các bản sao các pho tượng và tranh vẽ của Rodin. Vậy là trong chuyến du lịch trên đất Pháp ngày hôm nay, chúng ta đã đến thăm bảo tàng Rodin. Ở đây các bạn được chiêm ngưỡng các kiệt tác nghệ thuật của Auguste Rodin, một điêu khắc gia hàng đầu của Pháp thời bấy giờ. Trước khi dừng chân, mời các bạn nghe lại toàn bộ hành trình du lịch của chúng ta hôm nay một lần nữa. Le musée Rodin, ouvert en 1919, est situé dans l'hôtel Biron à Paris. Cet ancien hôtel particulier expose sur 2 étages de nombreuses œuvres d'Auguste Rodin, de Camille Claudel, mais aussi des peintures, des sculptures et des œuvres antiques issues des collections de Rodin. L'édifice, d'une surface de 45 900 m², accueille aujourd'hui les espaces dédiés aux expositions temporaires, un auditorium et une boutique visible depuis la rue. Avec 700 000 visiteurs par an, le musée Rodin compte parmi les musées français les plus importants. En décalage avec les standards de l'époque, Rodin est un artiste renommé pour avoir privilégié l'expressivité du corps. Les chefs-d'œuvre de sculpture qui attirent le plus l'attention des visiteurs et ses dessins de paysages rattachés à plusieurs périodes restent toujours accessibles à la visite dans les galeries de marbre. Les quelques 8000 photographies anciennes, fruits du grand intérêt de Rodin, sont conservées au musée mais rarement exposées pour des raisons de conservation. Classé au titre des monuments historiques en 1926, l'hôtel et le jardin ont fait l'objet d'importants travaux de remise en état. L'utilisation des espaces naturels comme écrins à la sculpture a fait installer dans ce jardin sauvage de 3 hectares certaines des œuvres de Rodin et les antiquités appartenant à sa collection. Le jardin d'Orphée, où végétation et rocailles s'entremêlent comme prélude à la découverte d'Orphée implorant les dieux. De nombreuses œuvres de Rodin, dont les bourgeois de Calais, la porte de l'enfer ou encore le penseur prennent aujourd'hui place dans le jardin. Découvrez le charme d'un café situé dans le parc du musée Rodin. Ouvert du mardi au dimanche de 10h à 17h, le café du musée Rodin vous accueille pour des petits déjeuners, apéritifs, dîners et cocktails dînatoires. Vous bénéficierez de la tranquillité et de la sérénité d'un espace de réception en plein air, sous les ombrages du parc. Votre manifestation peut être précédée d'une visite privilège ou d'une visite apéritive, des collections permanentes ou de l'exposition temporaire. La librairie boutique du musée vous propose une vaste sélection des produits originaux et uniques inspirés des collections du musée, ainsi qu'une sélection de livres pour la jeunesse et de nombreux ouvrages en relation avec les expositions temporaires. Le visiteur amateur ou éclairé, le touriste ou l'habitué trouveront aussi un large choix de carterie, papeterie, art de la table, bijoux, spécialement conçus par des créateurs, ou encore tout un ensemble de reproductions de sculptures et de dessins pour faire et se faire cadeau. Các bạn thân mến, bài học hôm nay đến đây tạm dừng. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở buổi học lần sau. Notre leçon est bien terminée. Merci de votre attention. Au revoir et à la prochaine séance.